Sao Vinh nói hay coi. Bay trên bay lên cao á. Máy bay bay lên cao hả? Hồi bữa Vinh đi xe, Vinh đi máy bay với ai? Bay với bà Biên á. Với ai nữa? Với mẹ Biên á. Rồi với ai nữa? Có ba với mẹ thôi hả? Hay nhớ có bà ngoại nữa mà. Phải không? Dạ chứ sao ùa. Dạ. Chứ Vinh đi máy bay với ai? Vinh kể hai nghe coi. Với bay với mẹ Biên. Rồi Với ba Biên. Với ai nữa? Với ngoại luôn. Với ngoại luôn, còn với ai nữa? Dạ với Mây vô. Với chị My hả? Rồi với ai nữa? Dạ với trên Mây vô. Chị thấy luôn, còn ai nữa không? Ông ngoại vô. Ông ngoại luôn hả? Rồi còn ai nữa? Hả? Ba Biên nữa. Ơi, trời không nhớ năm nha. Có đi với năm không? Có vô. Có không? Có nhớ năm không? Hả? Có đi với năm không? Bin có đi với... Đi với mẹ. Rồi Bin có đi với năm không? Hả? Năm có đi chung với Bin không? Có không? Có sao Bin không nói? Hả? Có sao Bin không nói? Hả? Hả? Bin nói nghe ơi. Em biết năm nha, em biết năm nha. Nhớ năm không? Nhớ hả? Nói đi, nói sao? Bin nhớ năm hả? Bin nhớ ai nữa? Cả đi với. Hả? Để mày với trên đây. Có nhớ Dượng Năm không? Với luôn. Rồi nhớ ai nữa? Lại với Ồ, Vinh thương chị hai để đâu nè? cái để kim. Để tim hả? Tim đâu? Tim đâu? Chỉ coi. Nè. Rồi tim ở dưới bụng hả? Chứ ở đâu? Tim ở đâu? Tim ở đâu? Tim chị hai để tim nhưng mà tim ở đâu? Quay ở đây coi. Quay ở đây. Chu với